Rồi, rất vui vì ngài đã tới đây. Tôi muốn tặng người vật này như biểu tượng của hòa bình và thiện ý. Đó là Crystallit à? Còn đẹp hơn miêu tả của Mariposa nữa. Cảm ơn ngài. Không có gì. Tôi có thể nhảy với người chứ? Dĩ nhiên rồi, rất vinh hạnh. Không thể tin được. Sẵn sàng chưa? Rồi. Thật sao? Cậu làm rơi vương miện của ngài ấy bằng cánh mình à? Đó là tai nạn thôi mà. Tôi chưa từng thấy mặt cha tôi đỏ như thế bao giờ. Tôi thì thấy rồi. Nhưng đó là lúc tôi bỏ nhầm ớt bột vào bánh của ngài ấy. Trời ơi, tôi sẽ không bao giờ quên nổi việc đó. À, mọi việc ở thư viện hoàng gia sao rồi? Không có gì rắc rối chứ? Cậu nghĩ sao thế? Dễ mà, chẳng có gì là khó hết. Cái cô hướng dẫn viên tệ hại đó. Bọn Tuấn đòi lại tiền. Tớ đi sửa soạn lại đây. Này, quay lại. Tớ chỉ muốn nói lại một lần nữa rằng tôi rất ấn tượng với những gì cô làm. Cảm ơn Carlos. Không có bướm từ Flower thì tôi cũng sẽ không làm được việc này. Cô muốn nhảy chứ? Dĩ nhiên rồi. Thấy chưa? Đúng là một đôi trời sinh mà. Chà, rõ ràng là những định kiến của tôi về tiên pha lê thật lố bịch. Xin lỗi nhé. Cảm ơn, chúa tể Castros. Được rồi, tôi thích bài này lắm. Cô có thích nhảy không? Giờ thì có rồi. Thế thì ta nhảy đi. Ngảnh nhảy không, chúa tể Castros? Sao không? Tôi chưa bao giờ. So unexpected when I first met ya. Didn't know what to think. We were so different, not sure that you listen. Scared to share anything. But then I found that you felt the same.